Xin chào các bạn. Nhìn qua hình, bạn cảm thấy khá giống với bánh mì Việt Nam. Đây là loại bánh mì cheesesteak nổi tiếng ở Mỹ với nguồn gốc từ thành phố Philadelphia. Là bánh mì được làm bằng bít tết siêu mỏng cùng với hành tây, ớt chuông và phô mai provolone. Tiếp tục, xin mời bạn hãy xem video hướng dẫn, bạn sẽ biết lý do tại sao bánh mì ngon nhất nước Mỹ mà mình nói về nó nhé. Nguyên liệu không thể thiếu: thịt bò bít tết, sốt phô mai cheddar, hành tây trắng, ớt chuông đỏ và xanh, bánh mì, mayonnaise, muối, tiêu, phô mai provolone. Bước đầu tiên, để cắt thịt bò dễ dàng hơn, bạn hãy bọc và đông lạnh bít tết của bạn trong 30 đến 40 phút. Sau đó, sử dụng một con dao sắc để cắt lát mỏng. Bạn có thể cắt bỏ bất kỳ chất béo và dư thừa nếu muốn. Ướp muối, tiêu và dầu ăn. Hành tây và ớt chuông thái lát mỏng. Làm nóng dầu ăn cho một cái chảo lớn trên lửa. Xào hành tây và nấu cho đến khi hành tây mềm và ớt chuông mềm khoảng 15 phút. Chuyển rau sang một bên. Tiếp tục làm nóng dầu khác, cho bò vào xào, thời gian nấu 7 đến 9 phút. Sau khi thịt bò vừa chín tới, rau và bò trộn với nhau.
Mình dùng 2 ổ bánh mì cho một công thức. Thì làm 2 cách khác nhau, cách nào các bạn thấy tiện dễ làm nhất thì làm. Bước thứ nhất, mình hâm bánh mì trên một cái chảo nóng. Cách này bánh mì sẽ không giòn, chỉ nóng, dành cho những người không thích ăn giòn. Khi bánh mì độ nóng, bạn nhớ phết mayonnaise vào hai mặt trong của bánh mì. Chia bò thành 2 phần và xếp hàng dọc cho vừa ổ bánh mì. Sau đó tắt lửa, để trên cùng là 2 lát phô mai provolone. Đậy nắp lại để phô mai tan chảy mà không quá chín thịt. Cách làm bánh mì thứ hai, cho thịt bò trực tiếp vào. Phô mai provolone trên cùng. Cho thẳng vào lò nướng với nhiệt độ là 350 độ F khoảng 5 phút, nhưng tùy theo bánh mì của bạn lớn hay nhỏ. Nếu bánh mì lớn thì thêm giờ, bánh mì nhỏ thì ít giờ. Cuối cùng là sốt phô mai cheddar cream. Mình biết tầm quan trọng của việc tìm kiếm các công thức đánh giá thời gian của các bạn. Đó là lý do tại sao mọi hướng dẫn như thế này, các công thức nấu ăn đã được thử nghiệm của mình từ khắp đất nước. Nếu bạn có cơ hội thực hiện điều này thì hãy gửi cho mình một lời nhận xét nhé.